Without this, because we are not many people, I think you still can hear me without this. Dạ, cho em hỏi là tí nữa mình được không hay là em nói chuyện khác rồi em ở đây là dạ vâng. Sắp nó không đúng. Sắp cơm thì nước lên. Nước cơm em không chịu. Sắp cơm. It's not that good. Okay. Có tí nữa bắt đầu thì chị sẽ thì coi. Try this one. This one is okay, but yeah, because he want. It's my time. If I speak, can you hear from the bottom? Anh nói mọi người, nếu mà anh nói không có với mọi người nghe có rõ không? Because if can speak, then I don't need this one. And with this one, for me, no, I think my voice okay too. It's quite big. Maybe can hear. Được, cái link này không có vô thôi. Mở rồi đó, mở cái tim mở rồi vừa có thể cho bằng tim cũng được. Không như đây như so maybe we can turn it off here. Try to speak louder. Yeah. When you close the door, the voice will be. So we will start 9:30. All right. Dạ, mình có thể cho vào tim hoặc là nghe trực tiếp cũng được. Em sẽ ra bên em sẽ có điện thoại lại. Mình sẽ đợi là đúng ý tưởng bắt đầu hay là đợi trong tủ. Dạ, bắt đầu được không? Cũ FPI.
Dạ về trên trang online. Đi ở về trên trang online sẽ đi từ tầng. Okay. Mọi người dùng lên dùng sẽ dễ nghe thôi á. Come. Can you change the meeting option so that people can join without that meeting this room? Because I cannot change the meeting option because you are the organizer. Anh là người tạo cơ nó anh mới chuyển được cái đó. Just change people that just can join without need to click at meeting at. Okay. Dạ, anh lên ghế một ngồi So 9:30, I can start, or we wait some. start này thôi thì làm một cái để làm start. All right. So my voice can be heard from backlight. Yeah. I don't need to use that one. Yeah, I don't think we need to use that because they are not that much of Okay. people. So I will be standing. Yeah. So mostly. And good morning. My name is Ige. You can call me Ige. My real name is very long, so you can call me Ige. I'm an applicant specialist based on Singapore. Today, as I informed, we will actually discuss two topics. One is about the contrast enhancement, and the second topic will be some basic of dual energy imaging. So what I put in the presentation is based on some journals and some of the practical experience that I get from the field. So later, maybe you see it might be different from how you do the things, but this is something about CT. You can ask 10% different person, they might have 10 different approach of doing injection. For me, as long as your result always 80% is success, then it is a good injection protocol. Yeah, so it's not like I am the correct one for the injection, then you are the wrong one. There is no such of that in the injection things in CT. Based on my experience in several countries, I meet several people that have different injection protocols. But for me, as long as injection is success in 80% of your cases, then it is a good injection protocol. Okay? Em giới thiệu lại, bạn này là Ige. Tên bạn là cái tên khá là dài cho nên mọi người gọi Ige được là IGE. Thì bạn áp dụng Singapore thì hôm nay mình sẽ tập trung vào cái phần chủ đề là cái phần tối ưu cái phần chương trình phần tiêm thuốc trong cái CT mình có tiêm thuốc của mình. Thì như bạn nói thì cái protocol tiêm thuốc thì có thể khác nhau giữa tất cả mọi người á, nhưng mà những mình chụp các kết quả được trên 80% cái bạn chụp đó là cái đó là ok rồi, chứ không phải là cái protocol của bạn đúng còn của mọi người đang sử dụng thì không chính xác. Yeah. So when we talk about the contrast enhancement in CT, there is two different purposes. Whether you want to do it for the angiography or you want to do it for the parenchyma study or the routine cases. Yeah. So you can see from here, if we talk about the enhancement of the CT, yeah, there is several factors that involve in your enhancement degree. One is your scan parameters. The second is an injection flow rates. The third is iodine concentration. Yeah. The fourth is the contrast volume. And the fifth is your scan time.
Khi mình nói về cái ảnh hưởng tới việc mà tăng quan của thuốc tương phản thì mình có một vài cái thông số thì như mình hay thể hiện. Đầu tiên là thông số về cái thông số quét giá trị Kb trong phân thứ, rồi tiếp theo là thông số về tốc độ tiêm thuốc, rồi độ nồng độ của thuốc, thể tích thuốc, cũng như là thời gian quét của mình, cách tính toán thời gian. If you cannot hear Nyan's voice clearly, ask him to speak louder. Okay. Yeah. All right. About the first, we talk about the KVV. The factor that involves of the enhancement in your contrast is your KV. Yeah. So you can see in here, based on the journal that Mr. Bai made of the study, then you can see when you injected in the same flow rate, the same contrast volume, the same concentration, when you scan with different KV, it will result in different enhancement. So you can see from, I do my own study, I mix the contrast with the water, I put in the bottle, and I scan with different KV. Then you can see in 80 KV, it results in 2,624 HU. But in the 120 kV, it only results in 1,631 HU. So when you scan patient that's slimmer, you use the low kV, it is always that you may have a brighter enhancement compared to you scan the very fat patient, yeah, with the higher kV. Thì cái thông số đầu tiên mà khi nói về cái thông số ảnh hưởng tới cái việc tăng quan của thuốc tương phản thì như mình đã biết, đó là về Kv chậm phát. Thì như mình thấy khi mình dùng Kv thấp hơn và dùng Kv cao thì cái biểu đồ bên đây thì cùng một cái phần thuốc tương phản mình sẽ thấy cái giá trị HU nó khác nhau. Và ví dụ bên đây thì mình pha cùng một cái loại thuốc tương phản nhưng mình chậm ở những Kv khác nhau. Ví dụ 80 Kv thì mình sẽ có cái giá trị HU là 2.624, còn đối với 120 Kv thì mình sẽ có cái giá trị HU là 1.631. Thì do đó khi mình thăm khám, nếu mà mình sử dụng Kv thấp hơn thì cái thuốc từ cái độ tương phản trong mặt mình nó sẽ cao hơn so với khi mình sử dụng cái Kv cao. After you will learn during this presentation, you can reduce the amount of the contrast media that you use for injecting when you are using the lower kV. Thì trong cái bài này mình sẽ nói cái phần mình phải giảm được cái lượng thuốc tương phản sử dụng một cách giảm Kv chậm. So now we talk about the contrast dynamics. So basically in here, when you, this is for, we measure in the aortic enhancement, so you mean in the aorta. Ideally, when you inject a contrast, the top one is the graph. Okay, I mean, when you have a short injection duration, it means like high flow rates, and then you can see the peak will be up. So you have the laser pointer. Yeah. It's easier to with the laser pointer. I still use this. I just use the laser because I use this one. Yeah, I just will try to use the laser to show. Can you see? No, wait. Yeah, it's okay. Then you can see, ideally, when you say in the theoretical way, when you inject the contrast with the short injection with the high flow rate, the peak will be somehow, I go here, from starting in here and end automatically. Yeah. And if you're using the low injection, like the slow flow rate or deep phasic injection, you will also have the contrast coming at the peak and out. But in the human body, this is the actual in the human body. Because you have what we call the recirculation. The contrast is going back on the vein and everything and add another enhancement. So you can see from here where it's come and the peak. And the peak is not immediately stopped, but become like slowly reduced because this is what we call under recirculation. And also, when you using the multiphasic injection, example when you're doing like a run-off study, the peak enhancement is not following the theoretical way, but actually the longer the timing, the enhancement will be
higher. Because there's a recirculation of the contrast. This is how the contrast circulates in your body. This is in the mathematical calculation, and this is in the real body. Và đây nói là cái phần về đây thì đây mình sẽ có cái biểu đồ thì mình sẽ thấy phía trên đó là về cái phần sinh lý tiết tính toán của mình á. Khi mà tiêm thuốc vào á thì đầu tiên là mình sẽ tiêm với cái thời gian tiêm ngắn là tốc độ cao á, thì cái này là một pha duy nhất, thì sinh lý tiết thì nó sẽ lên và nó xuống như hình như này. Mà thực tế trong cái phần mà cơ thể của mình á, thì mình có tiêm cái phần receptor là tái từ ngoài của cái phần thuốc cũng phản, cho nên mình thấy thì khi cái đỉnh nó lên và nó sẽ bắt đầu giảm, và nó không phải là biến mất hoàn toàn giống như trong phần lý tiết này, mà nó sẽ còn một cái phần cái đường ở đây. Thì tương tự khi mình bơm nhiều pha để mình duy trì cái thời gian đạt đỉnh á, thì không phải là cái biểu đồ của nó là nó sẽ lên đạt đỉnh và nó duy trì cái đỉnh dốc dần, nhưng mà trên thực tế thì nó sẽ lên và đầu cái đỉnh nó sẽ bắt đầu tăng lên, tại vì mình sẽ có cái phần tải tuần hoàn, thì cái thuốc nó sẽ quay trở lại một phần và nó sẽ tăng cái phần đỉnh đây, và nó cũng tương tự vậy, nó không thể biến mất hoàn toàn mà duy trì phần. So because of this concept, later when you're doing neuroperfusion, usually there is always some question asked to me, I do CTA first or the perfusion first? When you see the contrast dynamic in the human body like this, it is better to do the perfusion first compared to the angio. Because in the perfusion, you really need a clean baseline without any contrast at all. If you're doing the CTA, you always have the recirculation, then your baseline is no longer clean, then you always underestimate the size of the impact form. Thì đối với cái này là lý do tại sao khi mà mình làm cái phần tưới máu là cái đôi khi bác sĩ muốn làm thêm một cái CTA nữa, thì thường hay có câu hỏi là làm cái CTA trước hay là perfusion trước. Thì như mình thấy cái này thì mình nên là làm cái phần perfusion trước, tại vì đối với perfusion thì mình sẽ cần một cái đường baseline là hoàn toàn không có sinh sản. Còn nếu mà trong trường hợp mà CTA trước thì mình thấy mặc dù là trên lý thuyết thì là thuốc đi rồi, nhưng mình vẫn cần cái phần mà tải tuần hoàn đó, thì nó sẽ tạo một cái phần đường baseline nó cao hơn bình thường, thì nó dẫn đến trường hợp mình là đã đánh giá thấp hơn của cái phần mà cái khối mà phát kho của mình. Cho nên là trong trường hợp mà khi chụp hai cái perfusion và CTA thì khuyến cáo là nên làm cái perfusion trước. Now, KV. So why low KV give you the higher enhancement? Because it is based on the what we call the iodine KH. So in here, you can see the iodine KH, basically, the highest enhancement you will get somewhere around in here, which is around 33.20 keV. Not a keV, but keV, kilo electron volt. This keV, if we translate to the keV, is equal around 70 keV. So if you scan with the 70 keV, you have the highest enhancement of the iodine. But when you scan, the KV is increasing, then you can see the enhancement is going slowly down. Yeah, so when we scan CTA, because we don't really want, we only focus in the vasculars, but we want to have a high iodine enhancement, that is usually we scan with the lower KV for CTA. Và đối với cái phần mà chụp mình quay lại cái KV á, thì tại sao mình chụp KV thấp thì nó lại cho cái giá trị HO cao hơn, thì nó sẽ quay về cái hơi phần vật lý một xíu. Thì nếu mình có tìm hiểu cái phần kháng lượng thì cũng nói cái này, thì đó là mình có cái KS của cái phần mà iốt của mình là khoảng 33.2 cái KV. Thì cái này là nó cái KS này càng gần KS thì cái hiệu ứng quang điện xảy ra càng nhiều, thì cái khả năng hấp thụ cái photon TX của mình càng cao. Do đó thì khi mà mình chụp ở càng mức gần cái KS này thì cái giá trị HU mình nó sẽ tăng lên, và cái mức mà 33.20 keV này á, thì nó sẽ gần với cái phần mà khi mình phát cái KV là khoảng 70 kV, thì nó tương đương khoảng đó. Thì do đó khi mình phát và khi chụp với thuốc tinh thể mà càng về 70 kV thì cái giá trị HU trong mạch máu của mình khi chụp quay đó nó sẽ càng cao hơn. This is also the reason why in the pediatrics you always have a bright enhancement, because we always scan with low KV. So in the pediatric, it's always advised when you
inject, you need to mix the contrast with saline. Otherwise, you have a very bright enhancement that maybe it may obscure the pathology. Thì đó là lý do tại sao khi mình chụp nhi á, thì mình sẽ có cái độ tan quang của bức dương phản rất là cao. Thì lúc mình chụp nhi thường mình chỉ chụp khoảng 70-80 kV thôi. Thì do đó cho nó khuyến cáo là khi chụp mà nhi á, thì mình nên pha cái thuốc của mình lại thì để nó sẽ giảm bớt cái mức độ tan quang. Thì trong một số trường hợp nếu tan quang quá nhiều quá thì nó sẽ dẫn đến nó sẽ che lấp đi cái phần bệnh lý của cái bệnh nhi đó. KH. Okay. So basically, when you KH is refers into the attenuation coefficient of the photons. So basically, near to this, as example in the iodine, around 33.20 keV in here, you can see in this, it means the attenuation of the photon is increasing. So in this, it means when you inject with the X-ray, the photon of the X-ray, the photon will not pass through to the iodine content, to the iodine. And when you using the higher kV, then in here you can see the photon is able to pass through, more to the pass through to the iodine, because when the photon S cannot pass through to the object, that become like white in the CT, right? So that is what happened with the KH. In the iodine, the maximum KH, even the maximum absorption of the photon of the X-ray is happened in the 33.22 keV. So in this energy, a lot of X-ray photon will be absorbed by the iodine and not pass through to the iodine. But when the energy is higher, the KV is higher, then the absorption of the photon is lesser. So it means now you have more photon pass through to the iodine. But this physical behaviors is, you can see from here, when it is lower than 32 keV, then you can see from here it's drop. So if I try, I can to draw. I think That's better. it's also drawing the Maybe I can explain to them in yeah, I draw first. And yeah, you can draw first and explain to them. you have the all right. So let's see. I think I hope we can see this. All right. So it's maybe easier to draw it to understand about this. You have the whiteboard? This imply about the photon, the molecular, as well as the K explanation. You can draw that. I will try it. It is for customer. Có cái này chứ đó, cái gì physics. Em có gửi cho tư với đầu tư ngược lại. I'm waiting for the whiteboard, Mom. Because we try to find whiteboard. So I just could try to put in not a really complicated way. Example this. Okay. So you have the investigate something like that. So this like this. Yeah. So if we put in the picture here, example, the most easiest way is this is your object with the iodine. And you have the X-ray photon. So in this area, in this maximum pH, it will only less photon is passed through. If you go into this area, again, this is your iodine, you have a lot of photon in here, then you have more photon that going down. So in here, you have a very opaque image, very opaque image. In here, you have
less opacity of the images. Yeah. So this has happened because there's a change in the coefficient of the attenuation of the X-ray itself. So in this part, it means the energy is not that powerful enough, so it will mostly absorbed by the iodine. But in this, you have pass through. But the iodine physical concept is changed in here. When you see in this part, you can see something like that. In the 60 equal with the 60 kV or lower than 33 kV, this coefficient is changing. The absorption coefficient of the iodine is changed. So now, in here, you have the X-ray photon and you have more photon that pass through. This is behavior of the basic iodine. What we call the attenuation coefficient of the iodine itself. In here, we have the maximum attenuation coefficient. In here is the lowest attenuation coefficient. And then going to the difference kV is slowly reducing the attenuation coefficient. So it means the ability of the material to absorb the X-ray. So you can see the 70 kV will only result the highest attenuation coefficient will only allow for X-ray photon to pass through. So that's why in here you can have a high enhancement. That's also the reasons why in the kV there is no 60 kV. The lowest kV in the city is 70. Because when you're doing the 60, then you see, yeah, you don't have any effect on iodine. Okay. Maybe small physical way then. Đầu tiên là cái KS, bởi vì KS là dùng có cái nguyên tử dùng để nó có cái phần cái lớp cái vòng để mà nó có điện tử đây cái lớp ngoài cùng mình thở ra. Thì KS là cái mức năng lượng cần thiết để cái photon ở ngoài nó đẩy vào đây và nó đẩy cái photon ở trên cái vòng này ra ngoài để tạo ra sự ngoài điện, cho nên là nó bị hấp thụ hoàn toàn của cái này. Thì nó sẽ có một mức tùy theo cái phần chất vào về cái ion. Cái mức của nó là cái KS là cái mức năng lượng để photon, mà lớp K ra là khoảng 3300 nghe đây. Thì nếu mà trong trường hợp mà năng lượng tới không có đủ mức này thì nó không đủ để đẩy cái photon ra ngoài, cho nên là ngay lúc này là nó không có cái phần ngoài. Dưới 700V thì nó sẽ không có cái phần mà theo cái sản lượng để nó tính là CT. Rồi thì càng gần cái mức này thì quan điểm nó càng xảy ra nhiều hơn. Cho nên cái đợt nghe cái mức này là nó sẽ xảy ra nhiều nhất và từ từ là thì cái mức độ hấp thụ của cái photon khi mà đến cái phần mà gió ấy, thì đang xảy gió thì nó sẽ nhiều nhất ở cái phần cái S này và mức beta này, cho đó nó giảm dần. Do đó ở đây thì cái tiếng phát ra thì lượng phát là 70 kV thì là nó không phải là đó lúc nào cũng là 70 kV mà là nó sẽ phải phổ biến. Thì cái năng lượng trung bình của khi phát ra 70 kV là khoảng 35 kV, như là tính trung bình của cái mẫu này. Thì do đó là nó sẽ giúp dần cái này. Thì do đó khi mà mình bắt đầu mình phát thì năng lượng cao, ví dụ là 120 kV ở đây cái đồng giảm thì cái năng lượng photon phát ra càng gần cái thì cái mức độ để lại các tính qua nhiều càng nhiều và mức độ hấp thụ cái photon thì càng nhiều. Thì hấp thụ càng nhiều thì nó sẽ dẫn đến attenuation là một phần sự giảm thiểu, cho nên HQ của cái gió nó sẽ càng tăng liên quan đến những cái phần xích thì nếu cái S là cái năng lượng để mà nó xảy ra những đột biến ở lớp K cái vật chất thì ở đây là gió. Nếu mà dùng cái thuốc tương phản mà có thành vật chất thì cái K nó sẽ ngang với lượng của cho nên ở đây thì nếu đó cái thì sẽ có nhiều, cho nên là nói đó là cái KV thì nó sẽ cho cái độ mà các khu lên càng cao như vậy, và trong dưới 70 kV thì nó không có xảy ra cái độ tàn khu, là tại vì cái năng lượng nó chưa được gây ra điện trên trong cái độ. Cái này về mức KV thì tại cái về đấy là nói về cái enhancement. Đúng rồi, enhancement về cả cái contrast luôn. Dạ đúng rồi. Cái gì đó thì mà nếu mà em tăng lên thì cái contrast nó cũng giảm. Đúng rồi, mức này nó giảm thì cái enhancement có thể tăng. Dạ không, và cái enhancement cũng giảm. Dạ đúng. Cái mức độ này là mức độ hấp thụ cái photon khi mà đi qua kia đó thì nó hấp thụ nhiều thì trên cái phần mà cái CT của mình cái khu nó càng cao. Nhưng mà khi mình giảm quá nhiều thì nó sẽ đến nhiều thì trong kiểm tra bên thấp á thì nó sẽ nhiều hơn.
mà em chụp cái cà phê nó cao, Dạ. cái hình nó sáng nhưng mà độ đủ sáng, cái hình nó rất là sáng nhưng mà độ sáng nó sẽ kém. Dạ đúng rồi. Tại vì giống như cái sáng đó nó gọi cái kia đâu sáng của mình có cái tương phản tốt. cái có thể là chụp chiếu sổ. Dạ. Thì chỉ chụp 120 kb thì mình sẽ thấy cái mạch vành nó rất là sáng, nhưng thật ra về khảo sát block, về khảo sát những tố là lại không tốt, tức là cái việc tương phản giữa các nhau nó lại không rõ. Độ tương phản thấp Tức là khi bạn tăng camera lên thì cái độ tương phản sẽ bị giảm, nhưng cái sáng là do thể là có cái độ auto chụp cửa sổ, cái máy của mình nó có tự động chụp cửa sổ, thì có thể là do khi mình chụp như vậy phí mà cái máy này nó không được cái độ phần sáng giống như là máy chụp 70, cho nên nó tự động chụp cửa sổ để cho cái xung quanh á thì thấy là nguyên cái môi trường xung quanh nó sẽ sáng theo diện tích, là để cho cái chất lượng ảnh trong mạch máu nó tương tự như là trong cái 70 kb vậy thôi, nhưng mà ra cái contrast nó tự giảm đi. Tức là khi mà chị coi như mạch máu như vậy mình sẽ có một cái nữa là mình sẽ thường coi là cửa sổ của mạch máu. Cửa sổ mạch máu mình để ý là cái trung tâm cửa sổ nó cũng cao và cái độ rộng cửa sổ của nó cũng sẽ cao hơn so với mình coi của mô mềm. Tại vì khi mà cái cửa sổ càng hẹp thì cái độ tương phản giữa cái độ phân giải tương phản thấp giữa các mô xung quanh thì chị coi nó sẽ rõ hơn. Còn mình chủ yếu là mình muốn quan sát mạch máu, mình muốn coi rõ cái mạch máu nên thường là sẽ để ở cửa sổ của mạch máu. Nên cái đó là lý do là một phần làm cho mình cảm thấy là cái mô mềm xung quanh thì có thể là khảo sát không rõ bằng ấy. Nhưng mà khi mình có thể nên mình có thể là chỉnh cái cửa sổ lại á, nên khi mình chỉnh cửa sổ lại thì nó sẽ giải quyết được vấn đề đó. Yeah, because the doctor said that when she send the patient with the higher kV, the whole image seem a little bit brighter. The brighter? Yeah, maybe because out the window, so but the contrast is reduced, but the impression seem a little bit brighter. Usually when we scan the core kV with the higher kV, because the penetration power is higher, so you will have the impression the noise level is low, and then the whole producer contrast will be flat. So it means if you scan the non-contrast example in the liver with the 140 kV and compare with the maybe 100 kV, in 140 kV you might have the impression the contrast is flat. It's very difficult to differentiate between tissue. But the appendage may be better, you see, brighter than that other 80 kV, because in our CT we have what we call the fast window. We will adjust the window automatically to give you the impression with 120 kV. So it might, because now the noise level is low, the contrast is flat, so the system try its best to show you like 120 kV, then it might give you that image. Why higher kV give my brighter images compared to the lower kV. But when we measuring the HU of the enhancement, example you measuring the HU in the contrast, then you will see the low kV give you higher enhancement. So this is not because the physical concept, but this is because of our system have the fast window try to tone down or tone up the image to be like 120 kV. Thì cái hình mình thấy nó hơi sáng là do như mình nói là giống như mình có cái độ tự động điều chỉnh cửa sổ, cho nên là khi mình chụp KVK thì sẽ thấy cái độ chênh lệch HU giữa cái này con rác bị giảm thì độ chênh lệch HU cái cơ quan nó sẽ bị giảm đi, và khi mà trong trường hợp cái tính năng fast window nó sẽ tự động cố gắng làm cái hình ảnh tương tự như 120 kV, thì do nó sẽ cố gắng làm sáng lên cái mạch máu như giống như vậy, thì vô tình nó làm cho những cơ quan kia cũng sáng lên, thì cái độ trên là u cái con rác nó bị giảm đi rồi, cho nên là cái khác biệt nó ít hơn, cho nên chỉ thấy cái định sáng là như vậy. Nhưng mà do thì cái giá trị u đó đối với mạch máu mà đi đó thì độ cao bề tổng nó sẽ cao hơn so với cao bề cao là gì. Okay. So in the scanner factor itself, only kV that affecting the enhancement. But the second factors, it is come from the outside of your scanners, which is how you inject your contrast. So you can see here, we comparing if we scan injecting the same flow rates, the same volume, the same iron concentration, scan with same kV. Then you can see in the 5 mil per second,
in the artery or the aorta, you have the highest enhancement. But when you go down to 3 or 1, then you can have low decrease of enhancement. And also now you can see the plateau of the peak is become wider and wider. So in here, if you try to inject example, patient adult, because maybe some chemotherapies and this vessel is already broken, so you need to inject with a flow rate, slow flow rate. If you see using the bolus tracking, then you will see that the time to reaching 108 Q is longer. Yeah, because when the heart rate flow rate is lower, the time to reaching the peak enhancement also take longer. And then the enhancement, you will see it is not as bright as the high flow rate. And then you will see more fairness. Why? Because no matter how fast or how slow your injection is, the moment contrast entering the arteries is also the fairness will be stopped. Yeah, because it is by our physiology, something like that. So it means if I inject with 3 mils or 1 mil or 5 mils, maybe my fairness already start somewhere around 15 or 30 in here. So here, the lower flow rate you use, the more fairness contamination you will get. If you're scanning the angio. But if you scan in the parenchyma, like the normal brain, normal liver, maybe abdomen plus contrast, yeah, you can see the flow rate is not really affecting the maximum enhancement. So you inject with 5 mil per second or 3 mil per second, in the end you will result in the same enhancement when you scan the liver. But when you scan the aorta, it's different story. Thì đây mình có hai rủi ro ha, một rủi ro là quét về cái bên trái là quét về máu, mình phải là quét về cái phần mô ví dụ gan. Thì bên trái mình thấy cái ảnh hưởng của cái tốc độ tim tới cái phần thứ nhất là cái đỉnh thuốc tương phản và thứ hai là thời gian đạt đỉnh ha. Thì mình thấy khi mà lên tốc độ là 50 lít trên giây, mình thấy cái đỉnh nó sẽ rất là cao và thời gian đạt đỉnh nó sẽ nhanh hơn và nó làm về bên trái của UR. Tương tự bắt đầu mình giảm cái tốc độ xuống 30 lít trên giây hoặc là 1 lít trên giây, mình thấy là cái phần đạt đỉnh của nó thứ nhất là nó sẽ lên chậm hơn và thứ hai nữa là nó sẽ cái đỉnh thuốc tương phản nó sẽ không cao giống như là khi bên tốc độ cao. Và mình còn lưu ý một cái nữa là khi như bạn nói là khi mà ngoài cái này là rủi ro khi mà đo xong cái lòng mạch máu thì lúc nào mình cũng sẽ có một cái phần đó là tĩnh mạch, và cái tĩnh mạch nó sẽ bắt đầu ngay lúc mà cái thuốc nó đi qua cái mau mạch và bắt đầu đến tĩnh mạch của mình, thường là có thể là bắt đầu khoảng 30-45 giây đó thì nó sẽ lên với tĩnh mạch của mình. Thì do đó nếu mà bơm tốc độ thấp thì mình thấy thứ nhất là cái đỉnh thuốc tương phản của mình nó sẽ thấp và thứ hai nữa là nó sẽ dễ bị trùng với cái phần tĩnh mạch của mình khi mình chụp máu. Còn cái rủi ro thứ hai là mình phải làm cái phần mà đối với trường hợp mình thăm khám mình nhu mô, ví dụ như gan, mình thấy thì cái phần dù mình bơm tốc độ như thế nào thì cái phần thuốc mà nó ngấm vào cái phần nhu mô của mình cái đỉnh thuốc tương phản hầu như là không bị ảnh hưởng đến với cái phần tốc độ bơm của mình. You can see in here, the higher flow rate it will increase significantly in the arterial enhancement, but has little effect on the parenchyma or the liver enhancement. And there is also some limitation. So again, it's not like if I inject the higher the flow rate, I always get the better enhancement. Basically, the limit is 8 mil per second. Yeah. When you inject more than 8 mil per second, you will have a reflux of the contrast to inferior vena cava. So it's not giving you greater enhancement, but will give you a reflux to IVC. Thì đối với cái phần tiêm thuốc này như mình nói, nếu mà mình tốc độ cao thì cái phần tương phản mạch máu của mình nó sẽ tăng hơn, nhưng mà nó ít ảnh hưởng đến cái phần tương phản, cái phần tiền của mô của gan. Thì mình bơm thì tốc độ càng cao thì cái tương phản trong mạch máu càng tốt, nhưng mà nó sẽ không phải là không có giới hạn nào đó, thì nó sẽ có là nếu mình bơm trên 80 đến trên giây thì nó sẽ không có làm tăng cái độ tương phản nữa, nhưng mà nó sẽ ảnh hưởng thuốc là nó sẽ bị đẩy ngược xuống cái tĩnh mạch xuống dưới. So now, if you're doing the aorta, you need to inject with high flow rates. Yeah. So what you need is the big needle, because the pressures or the flow in the needle tip will be influenced by the contrast viscosity, the size of your needles, the pressure of the injectors, and the length of the tubing. There is two types,
the spiral one or the straight one, but I very rarely see the straight one now, mostly of the spiral one. So you can see here, these 4 factors is influence of your, how is your flow rates in the needle tip. Cái tốc độ mà ở cái đầu kim thì nó sẽ được bởi một vài cái yếu tố. Đầu tiên đó là độ nhớt của thuốc, thứ hai là kích thước của cái kim của mình tiêm, thứ hai là cái áp lực điểm bơm, và điểm cuối cùng đó là cái độ dài của cái dây của mình nói, là và cũng như cái loại cái dây nói là thẳng hoặc là loại xoắn. For example, if I set 5 ml per second in the injectors, in the setting injectors, I hope the flow in the needle tip is 5 ml per second. Yeah? And that is influenced by these 4 factors. Thì cơ bản là khi mình bơm 5 ml trên giây thì mình muốn cái tốc độ ở cái đầu kim của mình là khoảng đạt của mình 5 ml trên giây. Nhưng mà thường thì một số máy bơm có cái chỗ mà đo cái đầu tốc độ đó, thì nó cũng khi nào đã đạt được đúng cái tốc độ đó, thì nó cũng bị ảnh hưởng 14 yếu tố. Yeah. The first is injector pressures. Why we have the high pressures, like maybe like 300 psi? This is the reason because you are not connected the syringe directly to the skin. You need to put another tubing, yeah, connectors. If we not using the high pressure in the injectors, the flow rate in the syringe tip and the needle tip will be different. So that's why the reason why in the injector pressure we have the 300 psi to inject. Đầu tiên đó là mình sẽ có một cái máy bơm áp lực cao của mình. Máy bơm của mình là thường là cái số psi á, thì thường mình sẽ là 300 á. Thì mục đích của cái áp lực cao là gì? Tại vì mục đích là để cho cái tốc độ bơm giữa cái mình cài đặt, và khi mà nó đến cái phần mà vào cơ thể thì nó sẽ gần bằng nhau và tương tự nhau. Tại vì bình thường thì mình sẽ không thể kết nối trực tiếp giữa cái đầu ống bơm và cái phần tay của mình, nó phải qua cái dây nói. Thì do đó thì nó phải đi một cái đoạn đường như vậy, thì tốc độ nó sẽ bị ảnh hưởng, bị giảm nhiều nếu mình không có sử dụng bơm áp lực cao hết. And the second is the leg itself. One of the spiral connectors is usually 1.5 meters length. If you try to straighten like this, it's from 1.5 meters. The straight ones usually only 70 cm. There's 2 differences. I have one experience in Malaysia. They connect the injectors to the tubing, another tubing, and to the patient. And in the end, they complain. Why the enhancement is not good? Yeah, I said, if you try to straighten this spiral injector, it's 1.5 meters. Another spiral injector is 1.5 meters, and basically just a 3 meters connectors from the injectors into the patient body. So it means the flow rate will be greatly reduced by that one. Cái yếu tố ảnh hưởng đó là cái độ dài của cái dây nói nhá. Thì như bạn nói thì cái dây dạng xoắn của mình là từ kéo dạng là khoảng 1,5 mét, còn thẳng là khoảng 70 cm. Dạ. Thì trong trường hợp bạn có kể lại là Malaysia thì có trường hợp là nói hai cái dây nói mà xoắn lại với nhau á, thì nó đều dài là nó khoảng lên tới 3 mét, và cái độ tương phản của thuốc của mình thì không được đạt như mong muốn. Thì cho nên mình cũng lưu ý cái độ dài của cái dây nói. The second thing is the spiral connectors will create a centrifugal forces. So basically, if you not using the high pressures, when you inject 5 ml per second, because of the spiral connectors and the centrifugal forces, the flow will be reduced in the needle tip. So that's why even, and I asked some hospital in the Singapore that using the pediatrics, even for pediatrics, they will keep the pressure like 300 psi. Because they know the pressure, the spiral connector is quite long, and there's a centrifugal forces on it. And they, when the pediatrics, they only using like maybe 1.5 ml per second. So they try to reduce the PSI, then the contrast may really lower it in the patient body. Rồi một cái nữa là mình xài cái dây xoắn này, nó sẽ có cái kim đi qua cái vòng, và nó sẽ có lực trung tâm, thì nó sẽ giảm cái tốc độ mà bơm của mình. Thì do đó thì ở một số cái bệnh viện mà cái nhi thì họ vẫn để cái ngưỡng mà cài đặt cái PSI trên máy bơm mình là 300 PSI đó, để tại vì họ phải tính đến cái phần mà cái thứ nhất là cái độ dài của cái dây, và thứ hai là cái lực trung tâm nó giảm tốc độ bơm. Next is your needles. A lot of needle size. You have the green color, the pink, the blue, the yellow. Yeah, that's from 16, 18 to 24, 26. Yeah. So the needle size will influence the level of the resistance of the injector contrast. Yeah. You can see in here,
the small needle will increase the pressures in the needle tip. It may be easier to put it in your vein, but when injected with contrast, it's more painful for your patient when using the small needles. Yếu tố tiếp theo đó là kích thước của kim của mình. Thì mình có nhiều cái cỡ kim khác nhau. Thì mình thấy là nếu mà mình sử dụng kim nhỏ thì nó sẽ làm tăng cái áp lực ở cái đầu kim của mình khi bơm thuốc vào. Thì khi mình đặt ven thì nó có thể gọi là dễ để đặt ven hơn, nhưng mà trong trường hợp mà bơm thì nó sẽ bệnh nhân sẽ cảm thấy đau nhiều hơn. And see, this is the diameters of the outer and inner and the pressures in the room side in the needle tip in different needle size. 18G or and also it's a green colors, usually green colors. You can see the inner diameter is the higher, and the contrast pressures in the needle tip is the lower. Yeah, 190 pressures PSI. When you're using 400 milligram iodine of the contrast. But if using 2020G in here, then you can see it is almost 300 PSI, the pressures in the needle tip. In this may be painful for the patients when you put it in the vein, but when you inject it, then it will have less painful for the patient. Here might be easier, but when you inject it, then it will become very painful for the patient. Trong trường hợp mình thấy đây là cái về một cái số độ kim hiện tại và thường là mình là 18, 20 hoặc 22 thì với cái màu tương ứng thì mình thấy đối với là 18 thì cái lòng của nó sẽ to hơn, và cái áp lực khi mà ở đầu kim khi mình tiêm vào thì nó sẽ thấp hơn so với loại 22. Thì loại 22 thì mình sẽ có cái lòng nó nhỏ hơn, và cái áp lực đầu kim khi bơm vào thì nó sẽ nhiều hơn. Và đối với loại 18 thì khi mình đặt kim thì chúng ta thấy đau hơn, mà lúc bơm thì nó sẽ ít đau hơn so với cái loại 22 của mình. Other thing is about your temperature of the contrast. Yeah, do not put the contrast in the very cold room, because when you put in the cold room or some in very like a aircon room is very cold, then you can see the viscosity is increasing. When you warm up the contrast, the viscosity is decreasing. So the warmer contrast is much more easier to be tolerated by the patient body. In here, because the contrast become very thick, even become thick because the temperature is cold, then it's become quite painful when you inject it by the patients. But in here, because the contrast more fluid, then the patient body can tolerate more. Thì mình thấy đó, cái nhiệt độ phòng nó cũng ảnh hưởng nhiều. Nếu mà nhiệt độ mình để quá thấp, ví dụ đây là 18 độ C và so với 21 và 37 độ C, mình thấy trên biểu đồ là cái độ nhớt của thuốc tương phản thì mình phải để nhiệt độ càng thấp thì cái độ nhớt nó càng tăng. Thì độ nhớt của thuốc tương phản thì nó sẽ dẫn đến là cái việc bơm vào thì bệnh nhân sẽ cảm thấy đau hơn và khó tiếp nhận trong cơ thể hơn. Cho nên nếu mà được tối ưu thì mình sẽ để nhiệt độ mà của cơ thể thì cái phần của thuốc tương phản nó sẽ được tiếp nhận tốt hơn và bệnh nhân sẽ cảm thấy đau khi mà tiêm. So, if you are doing angio, it is always for advice to warm up the contrast before injection. But if you are using the normal, then you can keep the injection in the room temperatures. Yeah, but never put the contrast in the cold room or the cold storage. Thì nếu mà mình tiêm thuốc thì mình khuyến cáo là nên để làm ấm thuốc tương phản lên nhé. Cái máy làm ấm thuốc tương phản thì nó sẽ tốt hơn mình có máu hoặc là mạch vành. Còn đối với nhiệt độ phòng bình thường, ví dụ 21 độ C này, cái chụp những cái thành tường vi cũng được. Còn nên hạn chế là không có để thuốc tương phản trong phòng lạnh thì nó sẽ tăng nhiệt nhất. Okay. So, this is to keep your contrast warm, not to warm up the contrast. To have this kind of warmer is best, or if don't have like this, like in Malaysia they practice, before they put in the syringe, they will submerge the contrast in the hot water. Okay. Thì mình thấy cái hình cái này là trên máy bơm cái đồ gắn vào, thật ra nó không phải là để làm ấm thuốc tương phản mà nó chỉ giữ nhiệt độ thuốc thôi nha. Còn cái phần mà cái bên đây là cái máy làm ấm thuốc tương phản thì giống như bạn chia sẻ kinh nghiệm là có một số bệnh viện thì trước khi họ không có máy này, trước khi chụp sẽ để bằng cái nước ấm để cho nó ấm này. We have this because sometimes you put the contrast
You prepare the patient, the room is cold. If you're not putting like this, the contrast it become like colder and colder and colder. Yeah. So we need to keep the contrast warm while you preparing the patients. Thì cái chậu bộ phận đó là để làm ấm thuốc, hay trong trường hợp mình đốt thuốc rồi mình chuẩn bị bệnh nhân đó, thì cái phòng CT thường nó cũng nhiệt độ là khoảng 22 độ C, thì nó khá là nên là có thể là giảm nhiệt độ của thuốc đó. Thì do đó thì có cái phần này để cho những thuốc mình không bị quá lạnh đi. Now the injection site. For the angio, for the cardiac or any angiography which is required high flow rate, you need to try as best as possible to inject on the right side. The reasons why the right side, it is closer to the circulation. We go directly to the SVC, so closer to the heart, faster to the circulation. In the left side, you need to pass through this one, chest wall, and going here. The second reasons why, when you inject with the flow rate, the high flow rates, from the left side, this is what we call the venous reflux. So the contrast not going down into the cardiac, but going into the jugular venous. Yeah. This usually happens when your patient is very old or your patient is obese. Cái phần mà vị trí lấy pen thì cáo là nên lấy bên phải, thì có hai lý do. Đầu tiên là do bên phải mình thấy cái phần giải phẫu đây thì nó sẽ gần với tim hơn là so với bên trái thì nó phải di chuyển một cái khoảng xa hơn. Thì như vậy thì nếu mà mình lấy bên phải thì nó sẽ vào cái phần mà đường màng sẽ nhanh hơn. Còn cái điều thứ hai nữa đó là cái phần mà bên trái thì nó có khả năng là nó bị trào buồng thuốc thiên phản vào thực vật nhiều hơn. Thì do mình thấy thì cái phần giải phẫu thì thứ nhất là cái đoạn mà can you pass to the reviewers? Bên trái thì bên phải thì cái đoạn mà đi vào tim thì nó sẽ ngắn hơn và nó sẽ có lòng kích thước nó to hơn. Còn bên phải thì cái sợi bên trái thì cái kích thước lòng nó nhỏ hơn, cho nên mình bơm áp lực cao để nó bị trào ngược hơn. Yeah, that's right. So this image is come from the true patient that I scanned. So the patient is old, around 65 years old. He want to do the cerebral angio. Usually when the patient doing this one, in this type, they using always on the carotid into the cerebral villus. And they never use bolus tracking. They're using by eyes. So the moment they see the contrast in the neck happen, they will start manually. So during these days, they inject from the left side, and they see the contrast, and they start manually. And then when we process, it ends up the contrast is in the jugulars, not in the carotids. Thì cái này là ca là bản chụp trước đây ha. Một bệnh viện thì họ không có sử dụng ke bullet hoặc tablet, họ sử dụng mắt để coi thuốc, họ dùng cái ke để họ roi mắt thuốc nó vào cái vị trí đó rồi thì họ sẽ nhấn nút tiêm. Thì họ lấy bên tay trái thì nó sẽ bị lên cái hình ảnh khi xử lý. So now this is something that interesting. It always also come to my question. Somebody asking if I using 300, 320, 350, is it any difference? It is depend. Are you using the fixed iodine mask or are you using the fixed volume to inject? Yeah. For fixed iodine mask, again, I will show you how to calculate the iodine mask. Yeah. But you can see from here, this is the fixed iodine mask. It means when I using 400 milligram iodine, I inject with 100, this in the example, 105 milliliter of contrast, 350 iodine, I using 120 ml of contrast, and then 300 milligram, I using 140 ml of contrast. Then you can see in the aorta, there is a difference. In the parenchyma study, there is no difference. If you are using the fixed iodine mask. Now the second, if you're using the fixed contrast volume, so it means no matter how patient is, I using maybe 100 ml of contrast. Either I using 400, 350, 300. You can see in the aorta you have the differences, and in the artery or the parenchyma you also have the differences of the enhancement. So now it depends on what is your approach, by iodine mask or by the volume.
Thì đối với cái phần mà nồng độ thuốc thì mình sẽ có hai cái cách tiếp cận ha. Thì một cái là tính theo cái lượng aortin mà mình sử dụng, thì mình thấy đối với những cái nồng độ khác nhau mình sẽ dùng cái thể tích khác nhau, nhưng mà tính chung lại thì cái phần lượng cái iốt mình xài thì nó sẽ bằng nhau. Thì cái phần mà thể tích cái lần mà được tiêm thì mình thấy thì đối với cái phần mà thời gian đặc định á, thì đối với khi sử dụng cái kỹ thuật này thì cái phần thời gian được nó sẽ khác nhau khi mình tiêm cái nồng độ khác nhau, nhưng mà cái bên cái Umo thì mình sẽ thấy không có sự khác biệt nha. Hay đó là mình dùng cùng một cái thể tích thuốc tương phản giữa những cái phần mà thuốc có nồng độ khác nhau thì mình thấy cái thời gian đặc định nó giống nhau, chỉ khác là cái điểm tương phản nó khác thôi. Còn cái đối với phần mà Umo của mình thì thấy cái điểm tương phản của nó sẽ bị khác nhau. If we compare about this, the good thing is you always have the constant enhancement in the liver, but the downside is you need to calculate the volume of the contrast for every patient. Yeah. Thì mình thấy đối với cái phương pháp mà tính theo cái lượng gió đó thì mình thấy là nó được một cái lợi ích là mình sẽ lúc nào cũng đạt được cái mức tăng quang tương đương với nhau ở cái phần cái gì như mô gan, nhưng mà cái nhược điểm là mỗi với mỗi bệnh nhân là mình sẽ tính toán cái phần mà cái lượng thuốc sử dụng cho từng bệnh nhân. We sometimes expect our patients something like this, but in the end, maybe you have patient like very obese. So in here, you can expect the enhancement, if you're using the fixed volume, it will decrease when your patient body is bigger. So to counter measure of this patient size, there is no option other than you need put more contrast. Yeah? But now the question is how much contrast I need to add. Okay. Thì cái phần mà tăng quang này sẽ ảnh hưởng vào cái kích thước của bệnh nhân á. Mình thấy đó với bệnh nhân này, từ bình thường từ ốm cho tới mập thì cái phần mà tăng quang của bệnh sẽ bị giảm dần. Thì do đó để mà đảm bảo cái mức độ mà chất lượng nặng thì mình sẽ phải cần tăng cái lượng thuốc tương phản lên, nhưng mà vấn đề là phải tăng bao nhiêu đối với mỗi bệnh nhân, kích thước bệnh nhân khác nhau. Yeah. So remember about the previous I said about the fixed iodine mass. There is two methods to get this different iodine mass. And the second is by the body surface area. This is about the sum of the graph. When your patient is very slim, you will have the high enhancement. Yeah. But if your patient is very fat, then you have reduced enhancement. This is true when you are not changing your contrast volume. Yeah, you scan with the same contrast volume, the same flow rate, then you will see the decrease between different body size. Thì nếu mình cùng sử dụng một cái thể tích thuốc tương phản mà đối với những bệnh nhân kích thước khác nhau thì mình thấy những bệnh nhân kích thước càng mà thì cái mức độ tăng quang nó sẽ càng bị giảm đi. So because of that, this is how if you want to calculate the contrast by the body weight. Yeah, you can see in here for the liver or for the abdomen, you need around in here. Around here, I'm not sure. Yeah. For the CTA, you need around 0.36 gram iodine per kilogram if you're using the body weight, yeah, or using around 0.27 gram iodine per kilogram for the craniocervical CTA. In here, 0.36 is for your abdominal aorta. For the parenchymal study, if you want to deliver liver routine, you need around gram iodine per kilogram. Yeah. So 0.36 for the aorta, 0.5 for your liver study, and 0.27 for your craniocervical. Thì mình thấy trong cái công thức bạn mà cung cấp theo các nghiên cứu ở phía dưới á, thì đối với thăm khám mà mạch máu mà ở cái phần mà ngực bụng á, thì mình cần là phải 0.36 gam iốt trên kg cơ ngàn. Còn đối với trong trường hợp mà đối với thăm khám mà trên mạch máu cảnh não á, thì là phải 0.27 gam iốt trên kg cơ ngàn. Còn đối với thăm khám Umo á, thì thường là khoảng 0.5 gam iốt trên kg cơ ngàn. You scan in here, then I can show you this.
This is how you calculating the formula. The weight factor, which is how the drug iodine divided, multiplied by your body weight divided by your contrast concentration. Cái này là công thức tính dựa theo cái phần mà cái số ngã cái trang phía trước thì đây là mình lấy cái kg cân ngạn, cái hệ số ngã bên phía trước nhân cho kg cân ngạn rồi chia cho cái nồng 50 thì hay là 370 sau đó chia một. So example in here, if you want to do the CTA aorta, the patient weight is 80 kilogram. And I using either 300 milligram iodine or I using the quantity 170 milligram iodine. Then you will see this is how you calculate 0.36 multiplied by your body weight divided by your contrast concentration. So you can see if I using 300 milligram, I will using around 96 mil of contrast. But if I using 370, I only using 78 mil of contrast. Thì đây dùng phần cái công thức ngã và cái hệ số bên kia, ví dụ đây là chụp CTA ngực bụng thì mình thấy là cái phần cần là 0,6 gam iốt trên kg cân ngạn. Thì dựa vào cái cân nặng bệnh nhân ví dụ là 80 kg cũng như là cái nồng độ thuốc thì mình sẽ tính ra hai cái phần mà lượng thuốc mình sử dụng. Đối với cái thuốc có nồng độ là 300 mg iốt trên lít và đối với thuốc là 370. Mình thấy thì nó sẽ dựa vào đó thì mình có thể thấy cái thể tích nó sẽ khác nhau luôn, để bỏ thuốc khác nhau. And you remember this one when I go back. The method is by using the body surface area. In here you need around 12.753 gram iodine per meter square of your body. This is more complicated than body weight because when you adjusting here, you need to measure the body surface area first before you put in the calculation of the contrast volume. Yeah. Thì đối với có hai cái trang này có hai cái phần công thức, một cái là tính theo kg cân nặng và cái công thức trang trước mình làm thì nó đơn giản hơn. Và cái phần này thì tính theo PSA thì nó sẽ hơi phức tạp của mình chút xíu. Và theo cái nghiên cứu ở phía trước thì nó sẽ cần khoảng 12,753 gram iốt trên mét vuông. Thì cho cái đó thì mình chụp tính PSA trước rồi mình nhân với cái hệ số và 12,753, sau đó tương tự là chia cho cái phần nồng độ của thuốc và chia cho một nghìn. So now you can see if I put this example for this patient, the same patient just now, I had 80 kilogram patient with 170 cm of the body weight. Then you can see the contrast with 370 is lesser than you only when you compare with only with body weight. Thì mình thấy khi mình tính toán với cái phần và PSA thì nó không thích sai tính phức tạp hơn một chút xíu, nhưng mà đến một thể tích thì mình thấy là lượng thuốc cần sử dụng hơn so với cái phần tính toán này. And I have one of my trainees in Indonesia doing the research. They are doing like a student. Take the research here. He's using this PSA for doing the aorta study. He ended up with only 40 mil of contrast to doing the whole aorta study. Thì có một cái nghiên cứu của bên Indonesia thì bạn đã làm thì bạn của gọi là người được dẫn bên học viên bên Indonesia làm thì họ sử dụng công thức này họ tính thì đối với một số bệnh nhân mà khi mình chụp cái CT mà của ngực bụng thì có một vài trường hợp để chụp có 4 vùng bệnh. Because after you get this, remember whatever you calculated in here, we assume you are or we are using 120 kV. Now, when we, in the actual scanning, when you scan the angio, you can reduce the kV. So here, with going here, basically,